chịu lực cho vách kính. This slide shows you the glass issue. The glass issue is a big topic for all the architects, not only visually, but also in safety. Basically, we differentiate between 4 different glass types: annealed, heat strengthened, fully tempered, and laminated glass. As you can see, the glass, once it's delivered on site or to our factory, we can define whether it is annealed or heat strengthened, fully tempered, and laminated due to the different breaking pattern. Và tiếp theo thì chúng ta sẽ phải xác định tính chất cơ lý của kính. Như vậy nếu như mà dựa trên khả năng chịu lực của kính thì chúng ta có 3 loại cơ bản là kính thường, kính bán cường và kính cường lực. Trong đó kính bán cường thì khả năng chịu lực gấp 2 lần kính thường, còn kính cường lực thì khả năng chịu lực gấp 4 lần kính thường. Và các loại kính này thì cũng có cách vỡ khác nhau. Như kính bán cường khi vỡ thì sẽ tạo thành các cái mảng kính lớn từ điểm vỡ đến cạnh kính. Trong khi kính cường lực thì khi vỡ sẽ tạo ra các mảnh vụn kính nhỏ, ít gây tính sát thương. Tuy nhiên loại kính an toàn nhất chính là kính dán, do khi mà vỡ ra thì các mảnh kính vẫn được giữ nguyên vị trí nhờ cái lớp phim kết dính. This slide shows you the structural analysis we do. Of course, we not only analyze the window mullion, as you can see here, but we also have to analyze the infill, which being either glass or aluminium panels or whatever. We do calculation, make the full deflection assessment. And you can see here on the right-hand side, basically, when we do curtain wall, we have a fixed point here and a movement point here. And this is how the analysis is executed. Tiếp theo thì chúng ta tiến hành sẽ phân tích kết cấu. Đầu tiên là của phần khung nhôm. Thì trên đây chính là sơ đồ chịu lực của khung nhôm. Áp lực gió sẽ tác động lên kính và từ đó thì truyền toàn bộ vào phần khung nhôm. Cho nên trước khi phân tích kết cấu thì chúng ta cần phải xác định liên kết của khung. Và như cái sơ đồ bên phải thì đây là một cái thanh đứng hệ stick. Thì đầu trên của thanh đứng sẽ là liên kết khớp cố định, còn đầu dưới chính là liên kết khớp di động để đảm bảo khả năng chuyển vị và giãn nở vị nhiệt. Detailed information required for structural analysis are the section area, moment of inertia, over x-axis moment of inertia, over y-axis bending stress, moment bending resistance, and the models we apply is for the wind load, the trapezoidal model. We have ready-made software, so we can calculate that very easy. We include the bending moment and maximum beam deflection according to specification. Như vậy khả năng chịu lực của khung nhôm thì ngoài phụ thuộc vào tính chất cơ lý còn phụ thuộc vào thông số tiết diện khung nhôm như là moment quán tính hay là moment chống uốn. Cho nên là để tăng khả năng chịu lực của khung nhôm thì chúng ta có thể sử dụng các phương pháp là tăng tiết diện khung nhôm hoặc là tăng độ dày nhôm. Và sau khi có áp lực gió, có các thông số vật liệu, có sơ đồ chịu lực thì dựa trên các phần mềm hỗ trợ chúng ta có thể tiến hành phân tích kết cấu bình thường và so sánh với các giá trị ứng suất hoặc là độ võng giới hạn theo tiêu chuẩn mà chúng ta áp dụng. Of course, the same stringent analysis apply to the glass infill where we have software specifically made, custom designed for curtain wall glass infill panel, which are sub 2000 or strength 7 to check bending stress and deflection to ensure we have no failure. Và tiếp theo thì chúng ta tiến hành phân tích kết cấu của kính. Thì đối với công việc này thì em sẽ sử dụng các cái phần mềm kết cấu để hỗ trợ tính toán như là Sharp 2000 hoặc là Strand 7 để kiểm tra được độ ứng suất và độ võng. Of course, in order to be sustainable, we also need to talk about energy efficient facade solutions. The purpose of energy efficient facade is, of course, to save energy. The design of a sustainable facade aims to decrease energy demand of building for especially cooling, lighting, which are the main factor for this criteria. For example, a breakdown energy consumption, you can see in this graph, the largest energy consumption centers in typical office building around the HVAC and lighting 14%, HVAC 45%.
Như vậy mục đích thiết kế hệ FACADE là chúng ta phải đảm bảo được hiệu quả năng lượng, mà chủ yếu là làm cách nào để giảm được năng lượng sử dụng cho việc làm mát và chiếu sáng. Thì như cái sơ đồ ở trên màn hình các anh chị thấy là năng lượng cho một tòa nhà được sử dụng cho chiếu sáng là chiếm đến 14% và sử dụng cho hệ thống làm mát là chiếm đến 45%. Thì để giảm được hai năng lượng này thì chúng ta sẽ cần phải thiết kế được một cái hệ FACADE hiệu quả. The purpose of energy efficient facade is, of course, well known to everybody by now. A study conducted by the World Business Council for Sustainable Facade Development indicates that the upfront cost of a green building is 17% higher than the original cost of a similar traditional building. You can see in the bottom graph we have an economic incentive, which through initial construction cost may be higher. Lower operating and energy costs mean that the green building provide a long-term return for investment. In numbers, this would be drop in maintenance cost by about minus 20%, and in higher occupancy rates plus 17%. The environmental gains are efficient design. Green buildings consume less energy, conserve water, and decrease per capita emission and generate less waste. Less energy used typically is 25%, and less water used is typically 11%. Và như vậy, theo một nghiên cứu được thực hiện bởi Hội đồng Doanh nghiệp Thế giới về phát triển bền vững, thì để thiết kế được một công trình xanh thì chi phí chúng ta đầu tư ban đầu sẽ cao hơn 17% so với một công trình bình thường. Tuy nhiên, nó sẽ mang lại rất nhiều những ưu điểm về kinh tế và môi trường. Ví dụ như nếu một công trình áp dụng tiêu chuẩn LEED thì chi phí vận hành và năng lượng sẽ thấp hơn, giảm đến 20% chi phí bảo trì dự án và tăng được 17% tỷ lệ sử dụng cũng như cơ hội bán hàng. Do đó có thể mang lại lợi nhuận đầu tư lâu dài. Còn về môi trường thì công trình xanh sẽ tiêu thụ ít năng lượng, tiết kiệm nước, giảm khí thải và chất thải và giúp chúng ta giảm đến 25% năng lượng sử dụng. The energy transfer, which we don't really want to happen through the facade, is occurring in three main different ways. Number one is the radiation. Number two is convection, and number three is conduction. As you can see here in the graph below, this is the convection, this is the shortwave radiation, and this is the conduction. The main problem is the transmission of solar radiation through the glazing element, 70 to 90%, and that's what we try to address with our facade design. Và nói về quá trình truyền nhiệt lượng qua hệ FACADE nhôm kính thì nó có 3 hình thức. Đầu tiên là bức xạ nhiệt, thứ hai là đối lưu không khí và thứ ba là truyền nhiệt qua vạc rắn. Và tương ứng với 3 cách truyền nhiệt này thì được phân ra thành 4 thành phần nhiệt lượng như trên slide. Trong đó Q1, Q2 là nhiệt lượng truyền qua cấu kiện không trong suốt, ví dụ như là tường đặc, tường gạch, bê tông, tấm ốp, gồm bức xạ nhiệt và truyền nhiệt. Còn Q3, Q4 là nhiệt lượng truyền qua cấu kiện trong suốt như là kính mặt dựng, cửa đi hay cửa sổ, gồm bức xạ mặt trời và truyền nhiệt. Và các anh chị có thể thấy trên sơ đồ là riêng phần Q3, tức là sự truyền bức xạ mặt trời qua kính, đã chiếm tỷ trọng từ 70 đến 90% tổng nhiệt lượng. The next slide shows you the reality of what happens if the facade is not efficient. And in tropical Vietnam, curtain wall blinds are drawn most of the time due to glare and overheating. This is not only in Vietnam, but this is in all over Asia. It's like this. This blocks the light and increases lighting energy. So this is what we try to counteract with our custom designed and sustainable facades. Tiếp theo thì chúng ta sẽ phân tích thực trạng các hệ FACADE ở Việt Nam. Thì các anh chị biết Việt Nam là một nước nhiệt đới, cũng giống như các nước nhiệt đới khác trong khu vực. Chúng ta có số giờ nắng trong năm nhiều, bức xạ mặt trời cao, cho nên là hầu hết các tòa nhà đều bố trí rèm che nắng ở bên trong. Và ở một số dự án thì hệ thống rèm này được sử dụng suốt vào ban ngày. Điều này chặn ánh sáng tự nhiên, cản tầm nhìn và khiến chúng ta phải sử dụng nhiều năng lượng hơn cho việc chiếu sáng. Và cái rèm buông không đều thì nhìn từ bên ngoài nó cũng ảnh hưởng cái tính thẩm mỹ của dự án như các anh chị thấy ở trên hình ạ.
This next slide has less to do with performance of the facade, but it's more like a nuisance. As you can see, it is about glare. Glare and reflection can create unforeseen visual nuisance and increase cooling load in neighboring buildings in the afternoon. We have such cases here in Vietnam, for example, this building in Da Nang City. Vấn đề thứ hai đó là chói nắng và phản xạ nếu như mà các tòa nhà sử dụng hệ facade không phù hợp. Một ví dụ đó là tòa nhà SHB ở Đà Nẵng thì đã sử dụng kính có độ phản quang rất là cao và phản xạ ánh sáng gay gắt. Điều này gây phiền toái về thị giác cho người đi đường và khiến cho các cái tòa nhà lân cận phải tăng năng lượng sử dụng cho việc làm mát vào ban ngày. The next slide shows you some issue they had about 2-3 years ago with one building in London, where the glare was so extreme that, as you can see, it was reflecting down to the street, making people uncomfortable. Some people say they could fry egg and burning rear mirrors of cars and carpets. So this was a big issue, unforeseen in the planning. Và tiếp theo đó là vấn đề phản xạ ánh sáng. Thì ở Anh cũng có một dự án khá là nổi tiếng là dự án Walkie Talkie. Và dự án này có thiết kế facade rất là đặc biệt bằng cách là một mặt là vách kính lõm rất là độc đáo. Tuy nhiên cái hình dạng lõm này đã vô tình trở thành một cái gương lõm hội tụ ánh sáng mặt trời và nó chiếu trực tiếp xuống đường. Và cái tia nắng chiếu xuống đường này, nhiệt lượng mà vách nó tạo ra có thể làm nóng chảy sơn xe hơi và thậm chí là chiên được trứng. Cho nên phản xạ ánh sáng cũng sẽ là một yếu tố rất là quan trọng mà chúng ta sẽ cần phải quan tâm khi thiết kế hệ facade. Energy efficiency is regulated in Vietnam by standards like QCVN 0927 BXD, National Technical Regulation on Energy Efficient Building, which results that we are trying to get LEED or Lotus certified buildings, complying with the different criteria as shown in this graph below. Như vậy để thiết kế được một công trình xanh thì chúng ta cũng phải dựa vào các cái tiêu chuẩn. Như ở Việt Nam thì sẽ có tiêu chuẩn QCVN 09/2017 của Bộ Xây dựng. Ngoài ra thì chúng ta cũng có một số tiêu chuẩn quốc tế như là LEED hay là EDGE. In order to obtain such LEED certificates, certain criteria have to be met. For example, you can see here the glass performance is very important. And you can see on the right-hand side, maximum OTTV, overall thermal transfer value, are different for different LEED certificates. Như vậy các quy định này sẽ đưa ra cái mức tối đa cho các thông số như là thông số SHGC là hệ số hấp thụ bức xạ nhiệt mặt trời hay là thông số OTTV, hệ số truyền nhiệt tổng cho một dự án tòa nhà. Incidentally, BM Windows has to know how to support you in obtaining LEED certificates in regards to the facade. Và BM Windows thì sẽ có thể hỗ trợ cho các anh chị làm cách nào để tòa nhà và dự án của mình có thể đạt được cái tiêu chuẩn LEED về hiệu quả của bề mặt facade. We sometimes make a glass facade energy analysis. Defining the window to wall ratio, choosing glass performance, calculate OTTV, and of course compare calculation of OTTT with the limited values as specified in the specification. You can see here different graphs showing different wall window ratio, which is very important for the calculation. Và như vậy thì quy trình để kiểm tra các yêu cầu facade thì nó sẽ tuân theo là đầu tiên chúng ta xác định tỷ lệ diện tích kính, tiếp theo chúng ta lựa chọn thông số kính, chúng ta tính toán chỉ số OTTV và chúng ta so sánh với các giá trị giới hạn theo quy định. Như vậy khi mà thiết kế facade thì chúng ta sẽ nắm rõ các yếu tố ảnh hưởng. Đầu tiên là tỷ lệ diện tích kính. Diện tích kính càng ít thì nhiệt lượng hấp thụ của mình sẽ càng giảm. Chúng ta sử dụng thông số SHGC tốt thì chúng ta có thể giảm được hấp thụ bức xạ mặt trời. Và ngoài ra nếu mà chúng ta sử dụng hệ lam che nắng ở mặt ngoài thì có thể giảm được lượng bức xạ truyền qua ở một số thời điểm cũng như là ảnh hưởng đến cái nhiệt độ ở bên trong. This shows you an example of calculation to get the OTTV.
which is for a high-rise building, you can see that we normally take the glass value, U value of the glass. We analyze and calculate the transom and mullion section, and then we have special formulas, and we come to a result which is either pass or fail, which in this case is pass. Và slide thì thể hiện một cái ví dụ về tính toán thông số truyền nhiệt tổng cho một dự án với quy mô là 45 tầng và tổng diện tích sàn là 120.000 m². Thì ở đây chúng ta tính toán ra tỷ lệ diện tích kính là 75%. Dự án sử dụng kính hộp low E có thông số SHGC là 0.3, U value là 1.29, hệ mặt dựng là hệ unitized và có bố trí lam che nắng ngang và dọc. Thì dựa trên các thông số này chúng ta tiến hành tính toán ra thông số OTTV là 51.8, nhỏ hơn 60 giới hạn tối đa, cho nên là dự án đã đạt ạ. At this slide we show you the glass facade design consideration. Basically three main important criteria. Number one is the solar heat gain coefficient. Using solar controlled coated glass at least for high-rise buildings. Low E coating glass is best choice, which of course normally we do on almost the older buildings today. Minimum light reflection. BMV on experience is light reflection under 30%. In Singapore, they even go under 20% or up to 20%, and increase light transmission. More natural light into the interior space is of course better, and reduce energy for lighting. On the right hand side, the graph shows you some typical average good glass photospectrometric values for a good curtain wall. Và như vậy thì khi thiết kế hệ facade chúng ta sẽ cần phải có những lưu ý là chúng ta phải giảm được tối đa thông số SHGC, chúng ta hạn chế được phản xạ ánh sáng và phải tăng cường được độ truyền sáng. Thì ở bảng bên phải là đã so sánh thông số của các loại kính thông thường bao gồm là kính không phủ, kính phủ solar và kính phủ low E. Thì các anh chị nhận thấy là so với kính không phủ thì kính solar và kính low E có thông số SHGC thấp hơn, độ truyền sáng cũng thấp hơn, tuy nhiên là vẫn có thể chấp nhận được. Chúng ta thấy kính phủ solar thì độ truyền sáng là up to 45%, low E là 70%. Thì đối với tiêu chí này chỉ cần lớn hơn 40% là chấp nhận được. Còn độ phản xạ thì cũng cần phải nhỏ hơn 30% là chấp nhận được. In this next slide, we show you a typical glass composition, being a laminated glass outside, a single glass inside, and an airspace of 12 mm, which gives you good standard values for a project in Ho Chi Minh or in Vietnam. Và trên slide là một ví dụ về kính được lựa chọn sử dụng cho dự án The River Thủ Thiêm mà BM đang thi công. Thì ở dự án này chúng ta sử dụng kính hộp dáng với thông số kính tốt. SHGC là 0.23, U value là 1.9, độ truyền sáng là 40%, độ phản xạ là 20% và đặc biệt là độ cách âm lên đến 40 decibel. A new product in this regard, which is maybe coming over the next few years, is the electrochromic glass, which is able to change it through visible light and solar energy by small amounts of electricity and can provide energy efficient. You can see in the right-hand graph here that the certain glass panels, they get darker. You can limitless adjust lighter or darker. Và ngoài các loại kính thông thường thì chúng ta cũng có thể ứng dụng các giải pháp thông minh như là kính điện. Thì kính điện có thể thay đổi được độ trong suốt nhằm giảm được bức xạ mặt trời bằng cách thay đổi trật tự của các điện tích trong lớp dáng như các anh chị có thể nhìn thấy ở clip minh họa. Another possibility of shading is, of course, Venetian blinds. They can be integrated in between the glass or inside of the glass and can be operated by magnetic or coral. Và một cái giải pháp thứ hai mà chúng ta có thể lựa chọn đó là kính rèm, nó cũng giúp giảm bức xạ mặt trời. Và rèm thì được tích hợp ở bên trong của kính hộp và có thể được vận hành bằng tay hoặc là sử dụng bộ điều khiển tự động. Và một tiếp theo nữa đó là chúng ta có thể sử dụng cấu kiện che nắng. Thì chúng ta có thể dùng các cái lam che nắng ngang và dọc
để nhằm hạn chế bức xạ mặt trời và độ chói của kính, giống như trường hợp của dự án Viettel mà các anh chị nhìn thấy ở trên slide ạ. This slide shows you the remedial work they did on this building in London. They introduced horizontal louver blades, as you can see here on this picture, and that took care of the glare, and the glare was gone after they installed those horizontal louvers. Và như vậy thì chúng ta thấy là cái hệ lam ngang che nắng mặt ngoài có thể giảm độ chói của facade. Và quay trở lại với dự án Walkie-talkie ở Anh mà chúng ta có nhắc đến ở slide trước ạ. Thì giải pháp hữu hiệu nhất để loại bỏ được tia phản xạ đó chính là bố trí các hệ lam che nắng mặt ngoài, giúp giảm lượng ánh sáng hấp thụ và phân tán tia phản xạ. Và đối với trường hợp của dự án SHB Đà Nẵng thì chúng ta cũng có thể cân nhắc sử dụng giải pháp này để giải quyết vấn đề là chói nắng và phản xạ của hệ facade tòa nhà. This slide shows you that we can do whole building energy simulation, specifically concentrating on the windows. And whole building energy simulation are a great help to define the building maintenance cost. Và với sự phát triển của công nghệ máy tính hiện nay thì hầu hết các yếu tố ảnh hưởng đến facade chúng ta đều có thể sử dụng công cụ phần mềm hỗ trợ để giúp chúng ta phân tích và mô phỏng, như là mô phỏng bức xạ mặt trời, mô phỏng ánh sáng và độ chói, mô phỏng hiệu quả lam che nắng hay là mô phỏng phản xạ ánh sáng. Thì riêng cái mô phỏng phản xạ ánh sáng ở Việt Nam thì chưa được đẩy mạnh lắm, nhưng mà cũng rất là đã phổ biến ở trên thế giới ạ. As you can see on this building, louvers, as you can see here, these are GRC louvers. They are still the most efficient shading method for building, especially high-rise buildings. This is a project in Kuwait, my last project I did before I came to Vietnam, and this has been certified green building by the Green Building Council. Và chúng tôi sẽ giới thiệu đến một cái dự án sử dụng năng lực rất là hiệu quả và đã được cấp chứng chỉ LEED, đó là dự án biểu tượng ở Kuwait và cũng là dự án cuối cùng mà Mr. Roger làm trước khi đến Việt Nam và làm việc cho VM Windows. Thì dự án này có chiều cao lên đến 300 m và diện tích sàn là 127.000 m². Mặc dù nằm ở nơi có khí hậu rất là nóng và có thời điểm lên đến 45 độ, nhưng mà dự án vẫn đạt được hiệu quả sử dụng năng lượng rất là cao và được cấp chứng chỉ LEED. In this slide, you can see the analysis which was done in order to define the orientation of the building, considering the angle of the sun and the penetrate on the sunshine during all the day, which is very extreme in Kuwait. You can see in this slide here, those are the GRC louvers, and this side is a glass facade which is pointing to the north, which does not need any shade. Here you can see how the GRC panels are installed onto the fins. They were called fins. GRC all prefabricated in the factory. Và cái thiết kế của dự án này được lấy cảm ứng là từ vỏ sò. Các anh chị thấy ở mặt phía đông và phía tây của tòa nhà do tiếp xúc trực tiếp với lại ánh nắng rất là gay gắt ở khu vực này, cho nên là tòa nhà đã được lắp các cái lam che nắng bằng vật liệu bê tông sợi. Lam có kích thước lớn kéo dài từ chân tháp và hội tụ ở đỉnh tháp và đòi hỏi một cái kỹ thuật lắp dựng rất là cao. Còn riêng ở mặt phía bắc thì không có tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng mặt trời theo những cái mô phỏng các anh chị thấy, cho nên là hầu như mặt này thì sử dụng toàn bộ kính để lấy được ánh sáng tự nhiên và có thể mở rộng được tầm nhìn cho tòa nhà. Okay, we now like to show you a few sustainable facades as made in Vietnam. For example, the Viettel headquarters in Hanoi, which is a LEED silver building. Và tiếp theo thì chúng ta sẽ giới thiệu một số dự án đạt hiệu quả sử dụng năng lượng ở Việt Nam, đó là dự án Viettel headquarters ở Hà Nội và đã đạt được chứng nhận LEED bạc ạ. Incidentally, on this building, you can see also the achievement to get solar gain protection was done with horizontal facades, which are with horizontal louvers, which are very efficient for this purpose. The optimized oval geometry fosters a high energy collaborative working environment through connecting employees via
is across all 8 levels of this building. Horizontal shade, screen interior from protecting from solar glare and efficiently reduce solar heat gain, resulting in a smaller heating, ventilation and air condition load. Cái dự án này thì có mặt bằng có hình oval và hai mặt facade của dự án thì đã được bố trí các cái lam che nắng để giảm được bức xạ mặt trời và từ đó giảm được năng lượng sử dụng cho tòa nhà. This building was also analyzed by the architects through building modeling, as you can see in those graphs. Incident radiation on the proposed building was modeled, and the seasonal shading profile of the building was also modeled, as you can see here on the right-hand side, which changes over the year dramatically. Như vậy trong quá trình thiết kế dự án Viettel thì các kỹ sư cũng đã dùng cái mô hình phân tích năng lượng cho tòa nhà, bao gồm mô hình về cường độ bức xạ mặt trời cũng như là đổ bóng ở các mặt ở các thời điểm trong ngày cũng như các mùa trong năm, và từ đó thì các kỹ sư đã ra quyết định là sẽ bố trí lam nhôm cho toàn bộ công trình. This slide shows you the typical unitized curtain wall. We have basically two types, and you can see the horizontal sunshade. You can see the facade performance, and you can see the staggered type 2 facade, which is from floor to floor, which are also prefabricated units made in the factory. You can see here the staggered units, and this one is unitized curtain wall continuous. Và đây chính là thiết kế mặt dựng cho dự án Viettel. Chúng ta có type 1 là mặt ngoài và type 2 là mặt trong, và cả hai mặt thì đều sử dụng hệ unitized. Dự án sử dụng kính hộp dán phủ Loy với thông số tốt và có lam che nắng ở cả hai dạng mặt dựng bố trí khác nhau. Đối với type 1 là mặt ngoài thì chúng ta sử dụng đến 27 loại lam che nắng nằm ngang, độ vương là từ 30 đến 400 mm để đảm bảo kiến trúc và tối ưu được năng lượng. Còn type 2 ở mặt trong, chúng ta sử dụng một loại lam che nắng có độ vương là 200 mm và khoảng cách giữa các lam che nắng là từ 250 đến 400 mm. This slide shows you the solar radiation analysis done for facade type 1A and facade type 1B, with the different type of results showing the reduction in the U value. Và như vậy với cái quyết định là sử dụng lam che nắng cho dự án, khi tiến hành phân tích hiệu quả thì chúng ta thấy là năng lượng hấp thụ bức xạ mặt trời đã giảm từ 40 đến 60% theo các hướng, như là sơ đồ các anh chị thấy ở trên slide. Và điều này thì cho thấy mức độ hiệu quả của cái giải pháp này giúp giảm được chi phí về năng lượng cũng như tạo ra được một cái môi trường làm việc thoải mái cho người sử dụng. This slide again shows you the detail of this Viettel facade. You can see typical facade units from floor to floor, unitized curtain wall with a spandrel panel on the top and suspended ceiling coming off the spandrel transom. You can see the horizontal fins are from small, expanding to larger and larger to the top, exponential. And you can see a section through the mullion where we show how we fix the horizontal fin to the curtain wall units, which is always a little bit of a challenge. Như vậy trên hình chính là mô đun unitized của dự án Viettel, và mô đun này cũng đã được lắp tại phòng thí nghiệm để kiểm tra được độ thẩm mỹ, khả năng chịu lực và các tính năng về kính nước, kính khí để đảm bảo được tính bền vững của hệ facade này. This is one hop Saigon, which we also achieved heat and energy reduction by 21%. Tiếp theo là dự án One Hub Sài Gòn, thì ở dự án này đạt được hiệu quả tiết kiệm năng lượng đã đến 21% do có tỷ lệ diện tích kính tốt. Thì chúng ta thấy là đến 40% diện tích của tòa nhà đó là sử dụng tấm ốp nhôm composite. This is Friendship Tower where we achieve energy saving of 30%. It's a prominent building downtown Saigon, opposite the American Embassy. Dự án Friendship Tower ở đường Lê Duẩn, quận 1 thì lại tiết kiệm được đến
30% năng lượng sử dụng nhờ sử dụng kính có thông số tốt. Ở dự án này thì chúng ta sử dụng kính Saint-Gobain, chỉ số SHGC là nhỏ hơn 0.3 và U-value là nhỏ hơn 1.8. The next one is the Wink Hotel, also in Saigon. We have a gold LEED certificate for this one, an energy saving of 30%. Một ví dụ khác đó là dự án Wink Hotel Sài Gòn cũng ở quận 1, thành phố Hồ Chí Minh. Dự án đã được cấp chứng chỉ LEED Gold và tiết kiệm năng lượng lên đến 30% nhờ cái thiết kế sử dụng lam che nắng nhôm đục lỗ. And here we have few more projects, all achieved LEED Gold certification. Capital Plaza, Credoa Asia, Eco Shoe Factory, Porsche Sales Center, Office for Chau Thun, Vietnam, and Tetra Pak Factory with Office Building. Và ngoài ra trên slide cũng là những cái dự án khác mà BLVito đã thực hiện và công trình đã được cấp chứng chỉ LEED Gold, bao gồm các dự án văn phòng như Capital Place và các dự án công nghiệp khác như trên slide. Thank you for your attention, and if there are any questions, we welcome. Even you might approach or want to approach BMW for any specific project, we are always at your disposal. Thank you.